này thiện hiện nếu đại bồ tát tu xả địa giới cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả thủy hỏa phong không thức giới cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện nếu đại bồ tát tu xả nhân duyên cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện nếu đại đại bồ tát tu xả vô minh cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện nếu đại bồ tát tu xả a dụ ha niết dụ ha cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả quán bất tịnh cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện nếu đại bồ tát tu xả sơ thiền cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả đệ nhị đệ tam đệ tứ thiền cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện nếu đại bồ tát tu xả từ vô lượng cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả bi hỉ xả vô lượng cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện, nếu đại Bồ Tát tu xả định không vô biên xứ, cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa, tu xả định thức vô biên xứ, vô sở hữu xứ, phi tưởng phi phi tưởng xứ, cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa. Này thiện hiện, nếu đại Bồ Tát tu xả tùy niệm Phật cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả tùy niệm pháp tùy niệm tăng tùy niệm giới tùy niệm xả tùy niệm thiên tùy niệm hữu phương tiện tùy niệm vô phương tiện tùy niệm tịch tịnh tùy niệm trì nhập xuất tức cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện nếu đại bồ tát tu xả tưởng vô thường cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả tưởng khổ vô thường tưởng khổ vô ngã tưởng bất tịnh tưởng yểm thực tưởng tất cả thế gian chẳng vui tưởng chết tưởng đoạn tưởng ly tưởng diệt cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện nếu đại bồ tát tu xả tưởng ngã cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa tu xả tưởng hữu tình tưởng dòng sinh mạng tưởng sự dưỡng dục tưởng sự trưởng thành tưởng chủ thể luân hồi tưởng ý xanh tưởng nho đồng tưởng khả năng làm việc tưởng khả năng khiến người làm việc tưởng khả năng tự thọ quả báo tưởng khả năng khiến người thọ quả báo tưởng cái biết tưởng khiến người biết tưởng cái thấy tưởng khiến người thấy cũng xả sự tu này là tu bát nhã ba la mật đa